đổ xe tại nơi đường bộ giao nhau với đường sắt không hoạt động. Đề nghị người điều khiển phương tiện tham gia giao thông tuyệt đối phòng ngừa chỉ định dừng xe, đổ xe tại nơi đường bộ giao nhau với đường sắt không đúng quy định. Đối với xe ô tô phạt tiền đến 1 triệu đồng. Đối với xe mô tô phạt tiền đến 300.000 đồng.